video hướng dẫn ngày hôm nay thì tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn cách làm cái con ếch từ lá dừa. Để làm được cái con ếch từ lá dừa thì các bạn cần lá dừa này, dụng cụ thì có kìm với kéo và một đoạn dây thép buộc. Bây giờ thì các bạn quan sát cái cách tôi làm. Nếu như các bạn không có lá dừa, các bạn có thể lấy lá cọ hay là vi băng hay là tất cả những cái lá mà nó có định dạng như lá dừa đều có thể làm được. Đầu tiên các bạn lấy một cái lá dừa này, các bạn dọc cho tôi cái phần sống lá này ra này. Sau khi các bạn dọc lá ra rồi ấy, thì các bạn tách đôi lá này ra cho tôi này. Đây là cái phần gốc lá này. Đấy, các bạn cầm cái phần gốc lá và các bạn lấy cho tôi một cái đoạn dây thép dài khoảng 20 phân như thế này. Các bạn đặt vào như này cho tôi. Bắt đầu các bạn đan này, bắt đầu các bạn quan sát này. Đấy, cách đan như cái đan cái con cào cào, con rồng, con phượng các bạn nhé. Từ cái kiểu đan các bạn biến đổi ra rất là nhiều loại này. Sau khi chụp vào như vậy các bạn này, quan sát kỹ này, bẻ gấp lên phần bám sát phần mép lá này và các bạn bẻ hướng về đằng trước này. Để làm được cái con ếch này đầu tiên đây là tôi đang tạo thành cái phần mình nó trước. Sau khi tôi tạo thành cái phần mình, phần đầu và tiếp theo là tôi sẽ làm cái phần chân các bạn nhá. Thì để tạo thành cái phần mình ấy thì các bạn đan theo lần lượt cho tôi như này. Đến gần hết lá nhá, các bạn cứ làm theo nhá, cứ lần lượt. Các bạn làm lần lượt này. Bẻ lên bám sát mép lá này, lại bẻ hướng về đằng trước này. Và các bạn chụp vào này. Và bên kia cũng vậy này. Các bạn làm lần lượt cho tôi. Đến hết lá thì thôi. Sau khi các bạn đan đến hết lá này thì nó còn một cái đoạn ngắn này, các bạn tiếp tục lấy một cái lá khác, các bạn đè vào nhá, như kiểu nối ấy, các bạn này. Cho vào đây, các bạn cho kịch chặt vào. Và bên đây cũng vậy nhá. Các bạn kéo chặt chẽ xuống này. Và các bạn tiếp tục đan lần lượt như những cái bước đầu tiên, lại bẻ lên là một động tác này, bẻ hướng về phía đằng trước này. Tiếp tục các bạn chụp nó vào này. Đấy, các bạn chụp vào này. Bên đây cũng vậy nhá. Bẻ lên này, bẻ hướng về phía đằng trước này và các bạn chụp vào cho tôi. Và cứ thế các bạn đan đến hết ngọn lá cho tôi. Khoảng 3 lá là làm được con ếch các bạn nhé. Là làm được cái phần mình của cái con ếch. Đó thì các bạn quan sát. Đừng để nhầm các bạn này, khi cái kéo xuống này, hai cái phần lá nó về hướng về phía xuống dưới rất là được này. Các bạn quan sát này, sau khi đan lại là cái lá gần là thứ hai này, gần hết rồi, các bạn lại tiếp tục đưa cái lá thứ ba vào này. Các bạn lưu ý và quan sát kỹ tôi làm này. Cái đầu lá này tôi cắt nhỏ đi để cho nó bóp vào ấy, thì nó mới thành hình dáng được cái con ếch. Các bạn quan sát tôi sẽ giải thích sau này. Tức là cái con ếch nếu như ta đan với một cái bản lá mà nó bằng nhau ấy thì nó sẽ không có cái, tức là mình sẽ không nhìn rõ cái phần nào là phần đầu mà phần nào là cái phần bụng nó. Cái phần bụng nó phải hơi to ra và cái phần đầu nó lại phần cổ của nó phải nhỏ vào. Thế thì các bạn phải lựa cái đoạn lá nào mà nó nhỏ để làm cái phần cổ và cái đoạn nào to để làm cái phần đầu. Đấy, cái quan trọng nó là mỗi cái đấy thôi, thì các bạn cứ làm theo này. Như đây là tôi đang làm tới cái phần cổ, tôi áng chừng tới cái phần cổ của cái con ếch thì tôi làm nó nhỏ này. Nó nhỏ này, nó nhỏ vào nhá. Đây nó thắt nhỏ vào này. Bản lá nó đang nhỏ này các bạn này. Đây bản lá nó đang nhỏ nhá và nó to dần ra nhá. Đấy, nó đang nhỏ như này này. Và các bạn nhìn thấy ở đây này, bản lá đây nó to hơn này thì cái phần đầu nó lại to hơn nhá, còn đây là phần cổ nhá. Đấy thì các bạn phải quan sát kỹ cái tình huống như thế này. Cái tình huống này rất là quan trọng đấy, để nó tạo thành hình dáng được cái con ếch cho nó rõ nét nhá. Các bạn nhìn này, sau đây là cái phần lưng của con ếch đấy, và sau đấy là đây sẽ là cái chân này. Đây này, tôi đan đến gần hết cái lá thứ ba rồi thì nó có cái định dạng như này, các bạn nhìn thấy nó cũng đây này, nó có một cái định dạng, các bạn nhìn nhá. Đây to, xong đây nhỏ dần đây nhá, đây đây là phần đầu này. Đấy, các bạn kéo chặt chẽ xuống và các bạn bẻ cái này xuống này. Bẻ xuống nhá. Đấy. Tiếp theo là bây giờ là cái phần sau khi được cái phần lưng của cái con ếch và phần đầu rồi này, tôi bắt đầu đan đến cái phần chân nhá. Thì tôi lại bỏ cái này ra, tôi lấy một cái lá khác này. Đây là một cái lá dừa khác các bạn nhá. Thì cái chân của con ếch này thì với tôi chỉ cần một cái bản lá là nó nhỏ độ khoảng 1 phân đổ lại thôi nhá. 8 ly thôi các bạn ạ. Thì các bạn quan sát cái cách tôi dọc lá này, chủ yếu là cái quan sát là cái lá là các bạn điều chỉnh nhá. Cái phần này nó chỉ cần nhỏ thôi này, là những cái phần ngón chân của con ếch này.
Đấy, ngón chân của con ếch chỉ cần một cái lá nhỏ thôi. Và nó to dần ra các bạn nhé. Đấy, to dần ra đến 8 ly đến 1 phân này. Đấy. Tiếp theo các bạn lấy cho tôi một cái đoạn dây thép để các bạn làm phần chân nhé. Đây, cắt một đoạn dây thép này thì các bạn tiếp tục quan sát cái cách tôi làm này. Các bạn đặt vào này, lại đan như cái phần mình ấy. Đan cho tôi này. Đó, đan lần lượt cho tôi nhé. Đan lần lượt này. Cũng như vậy thôi. Cái động tác về cái kiểu đan nó cơ bản mỗi có cái kiểu vậy thôi. Do chúng ta biến đổi và lắp ghép vào nó thôi chứ không có cái gì cả nhá. Rất dễ. Các bạn cứ đan lần lượt cho tôi nhá. Đan lần lượt không dần dần lá nó bé dần lại đấy các bạn ạ. Bạn đan lần lượt cho tôi nhá. Này, sau khi các bạn đan đến một cái hình dáng như này rồi nhá, các bạn lấy cho tôi 2 cái đoạn dây thép ngắn nhá. Đây, để làm cái ngón chân của các con ếch này nhá các bạn. Đây, các bạn để vào lần lượt nhá, các bạn để vào lần lượt này, để từng cái một rồi các bạn đan cho nó chặt chẽ nhá. Để vào này, các bạn đan này. Đấy, các bạn để vào, các bạn đan lần lượt cho tôi nhá. Tiếp theo này, các bạn sau khi đặt cái ngón thứ hai và các bạn tiếp tục đặt cái ngón này vào cho tôi và tiếp tục các bạn đan. Các bạn đan cho tôi 2 cái chân như thế này nhá, đối lại với nhau. Đây là 2 cái chân sau của con ếch đấy, các bạn quan sát này. Đấy, nó đã tương đối rồi. Và đây bây giờ tiếp tục tôi làm 2 cái chân trước nha các bạn nhá. Các bạn cũng làm tương tự như vậy, cũng lấy một đoạn dây, lấy 2 đoạn dây thép nhá. Lấy đoạn dây thép này các bạn tiếp tục đan cái chân trước này nó bé hơn cái chân sau nha các bạn nhá. Thì các bạn cái này thì các bạn ngắm nghía xem nó làm cho nó tương đối là được các bạn ạ. Nó tương đối, nó phù hợp là được nhá. Cái kích thước thì các bạn có thể là mình áng chừng như thế nào đấy cho nó hợp lý thì các bạn làm. Các bạn tiếp tục về cái cách đan như thế nhá. Sau khi đan xong 2 cái
Đây các bạn dùng băng keo hay mà các bạn dính, hoặc là keo nến các bạn dính cho tôi nhá. Hoặc là các bạn có thể cài vào cũng được này. Dùng cái dây thép này các bạn cài vào nhá. Đấy, tôi cài được cho các bạn xem. Và đây là cái chân sau này. Đấy, các bạn áng chừng để cho nó hợp lý thì các bạn bắt đầu gắn nhá.